Mong chi ông thích mang này. Chi ăn để sao mới có bắt một cái.
lỗ pi sáng mình cần được uống này đi xong chưa có đó lô mà anh một nên bay sao cái thọ đó một cái hình tí chất nào
ông chia ông thích ban này chia để làm cái của bạn một cái Hot lại luôn.